chính trong tuần từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 5 tháng 11 năm 2021. PMI tháng 10 đạt 52,1 điểm, cao hơn mức 40,2 điểm của tháng trước. Điều này cho thấy các điều kiện kinh doanh đã được cải thiện. Đại biểu Quốc hội đề xuất gói kích cầu 10% GDP để phát triển cơ sở hạ tầng thiết yếu cho nền kinh tế. Chương trình phục hồi và phát triển kinh tế giai đoạn 2022-2023 dự kiến có 4 chương trình thành phần. Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết quy mô của chương trình phục hồi và phát triển kinh tế là 800.000 tỷ đồng. Fed quyết định giữ lãi suất cận 0% sau cuộc họp chính sách. Ngoài ra, Fed sẽ bắt đầu giảm quy mô chương trình mua tài sản hàng tháng trong tháng 11. Kính chào quý nhà đầu tư, quý vị đang theo dõi bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, anh Hoàng, hiện nay thì đã qua hạn cuối nộp báo cáo tài chính rồi, và với tình hình Covid-19 kéo dài trong suốt quý 3 như vậy thì không biết là tình hình kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp trong quý 3 ra sao hả anh? Trong quý 3 vừa qua thì do tác động của giãn cách xã hội kéo dài ở hầu hết tỉnh, thành phố thì lợi nhuận của doanh nghiệp có suy giảm. Tuy nhiên thì theo chúng tôi cũng không đến nỗi quá tệ. Cụ thể là trên sàn HOSE thì chúng tôi đã có dữ liệu của 353 trên tổng là 417 doanh nghiệp với mức tăng trưởng lợi nhuận sau thuế so với cùng kỳ là 20,5%. Việc lợi nhuận vẫn tăng trưởng 20,5% so với cùng kỳ theo chúng tôi đánh giá là một tín hiệu rất tích cực dựa trên hai lý do. Lý do thứ nhất là trước đó chúng ta còn từng lo sợ về việc là lợi nhuận trong quý 3 sẽ tăng trưởng âm như đã từng xảy ra trong các quý là quý 1, quý 2 và quý 3 năm 2020. Và ngoài ra, lý do thứ hai là việc lợi nhuận suy giảm trong quý 3 thì đã được dự đoán từ trước, kể cả trong trường hợp mà Covid-19 không xảy ra tại Việt Nam đi chăng nữa, bởi vì cái nền lợi nhuận của quý 3 năm 2020 là rất cao so với cả quý 1 và quý 2 năm 2020. Tuy nhiên thì lợi nhuận sau thuế của các doanh nghiệp lại có sự phân hóa vô cùng sâu sắc. Một số doanh nghiệp được hưởng lợi từ Covid-19 thì lại có lợi nhuận tăng gấp vài lần. Tuy nhiên thì một số ngành khác lại có lợi nhuận suy giảm nặng, thậm chí là giảm tới 90%. Chúng ta thì thường hay nói về cái mô hình chữ K sau đại dịch Covid-19 tức là những ngành nào được hưởng lợi thì lợi nhuận vẫn tăng rất là mạnh, và những ngành mà chịu tác động tiêu cực thì lợi nhuận lại suy giảm, thậm chí là lỗ. Như mọi người có thể nhìn thấy được trên biểu đồ, các ngành có lợi nhuận tăng rất là mạnh là thép, điện, hóa chất, môi giới chứng khoán, vận tải biển và bảo hiểm. Trong khi đó một số ngành lại có lợi nhuận suy giảm rất là mạnh như là dầu khí, xây dựng và bia. Riêng đối với ngành bất động sản thì lợi nhuận chỉ tăng rất là nhẹ, khoảng tầm 7%, trong đó đóng góp chủ yếu đến từ Vinhome. Với các doanh nghiệp còn lại thì lợi nhuận thậm chí là giảm hoặc là lỗ, cho thấy là con sóng bất động sản đang diễn ra trên thị trường chứng khoán Việt Nam thì hoàn toàn là sóng đầu cơ thôi, và cái tính bền vững của con sóng này theo đánh giá của chúng tôi là không cao. Dạ vâng, vậy thì không biết là với cái lợi nhuận mới được công bố và việc mà VN Index đang tăng mạnh trong thời gian gần đây thì thị trường chứng khoán Việt Nam đang đắt hay rẻ anh? Chúng tôi có tiến hành đánh giá lại cái chỉ số định giá PE của thị trường chứng khoán Việt Nam và thấy rằng định giá của chứng khoán Việt Nam có thể là đang gọi là phù hợp, tức là fair value ấy. PE của VN Index thì hiện đang giao dịch ở mức là 16,95 lần và chỉ cao hơn đôi chút so với mức trung bình của 5 năm là 16,84 lần. Do đó thì có thể nói thị trường chứng khoán Việt Nam thì đang ở mức trung bình. Rẻ thì tất nhiên là không rẻ, tuy nhiên thì cũng hoàn toàn không đắt, có thể nói là fair value. Còn việc thị trường chứng khoán vận động quanh cái mức fair value như nào thì còn tùy thuộc vào cái sức mạnh của thị trường chứng khoán ở thời điểm hiện tại thôi. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của anh ạ. Vậy thì tiếp theo sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Nếu xét về mặt điểm số ấy, thì tuần qua chỉ là tuần đi ngang của VN Index thôi, khi mà VN Index chỉ tăng nhẹ 12,2 điểm, tương đương với mức tăng là 0,8%. Áp lực bán gia tăng mạnh mẽ khi VN Index gặp ngưỡng kháng cự tại vùng 1.450 điểm. Tuy nhiên trên khía cạnh giao dịch thì tuần qua có vô cùng nhiều cảm xúc với nhà đầu tư. Trước hết thì phải nói đến các cổ phiếu bất động sản đã có tuần giao dịch biến động rất là mạnh. Đặc biệt là vào ngày thứ Tư, hầu hết các cổ phiếu bất động sản đã chuyển từ tăng mạnh, thậm chí là tăng trần sang giảm mạnh và thậm chí là giảm sàn. Áp lực bán ra là rất lớn. Điểm nhấn tuần qua đến từ thanh khoản khi mà thị trường đã có 2 ngày thanh khoản cao kỷ lục từ trước đến nay. HOSE giao dịch trên 1 tỷ cổ phiếu với giá trị giao dịch HOSE lên tới trên 40.000 tỷ. Điểm đáng chú ý thứ hai đến từ nhóm cổ phiếu ngân hàng. Nhóm cổ phiếu ngân hàng đã tăng mạnh trong tuần qua sau nhiều tháng chỉ có đi ngang hoặc là giảm, và thậm chí có một số mã ngân hàng đã vượt lên trên đường MA20 để thoát ra khỏi cái xu hướng giảm ngắn hạn, ví dụ như là HD Bank, VP Bank và BIDV. Nhìn chung thì trong tuần qua là chỉ có nhóm ngành ngân hàng với giá trị vốn hóa lớn nhất trên sàn thì tăng điểm để đỡ chỉ số. Còn lại thì hầu hết các nhóm ngành khác thì đều giảm điểm
Trong đó giảm mạnh nhất là nhóm ngành nguyên vật liệu với các cổ phiếu như là thép, phân bón và hóa chất. Vâng, vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua, khối ngoại sau một tuần mua dòng nhẹ thì lại tiếp tục bán dòng với giá trị bán dòng là 2.354 tỷ. Các mã bị bán dòng mạnh là Novaland, Pan, Nam Long, SSI, Vinamilk, Hoa Sen, VRE và Masan. Trong khi đó các mã được mua vào là Vinhome, CTG và Vietcombank. Lãi suất và tỷ giá trong xu hướng giảm trong tuần qua. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng thì giảm 5 điểm cơ bản về mức là 0,6% một năm. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 1 điểm cơ bản về 0,79% một năm. Tỷ giá giảm 75 đồng về mức là 22.550 đồng và 22.780 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, vậy anh Hoàng có nhận định gì về thị trường chứng khoán tuần này không ạ? Quan điểm của chúng tôi về thị trường thì không có gì khác biệt so với cả các bản tin gần đây. Nhìn chung thì quan điểm của chúng tôi khá là kiên định. Chúng tôi tiếp tục cho rằng VN Index sẽ đạt đến vùng khoảng 1.500 điểm. Trước mắt thì ở đó cái đã, và chúng ta chờ đợi phản ứng của thị trường tại cái vùng kháng cự mạnh này rồi sẽ nhận định tiếp. Tuy nhiên thì các dòng cổ phiếu đã có sự phân hóa và nhà đầu tư nên thận trọng hơn trong việc lựa chọn cổ phiếu. Trước hết với dòng bất động sản thì theo chúng tôi đã có những dấu hiệu của sự phân phối rồi. Giá cổ phiếu biến động rất là mạnh. Trong giai đoạn đầu của quá trình phân phối thì giá cổ phiếu có thể biến động rất là mạnh, từ sàn sang trần hoặc là ngược lại từ trần sang sàn, nhưng thông thường đóng cửa thì lại ở mức giá không cao. Diễn biến giao dịch này thì thông thường sẽ kéo lòng tham của nhà đầu tư rất là lớn. Do đó thì nhà đầu tư nên thận trọng trong việc mua vào các cổ phiếu bất động sản trong tuần tới. Ngoài ra thì với rất nhiều cổ phiếu về nguyên vật liệu và giá cước vận tải biển thì chúng tôi muốn cập nhật cái diễn biến giá của các loại hàng hóa gần đây cho nhà đầu tư. Trước hết thì giá than đã giảm 42,7% từ đỉnh gần nhất sau động thái can thiệp thị trường than của Trung Quốc và hiện đã về bằng với mức trước khi bùng nổ hồi tháng 8. Mặc dù trong 2 ngày qua thì giá than đã hồi phục khoảng tầm 9%, tuy nhiên thì vẫn ở mức rất thấp so với 2 tháng qua. Giá quặng sắt cũng giảm khoảng 50% từ đỉnh về mức thấp nhất một năm. Trong khi đó giá thép thanh tại thị trường Trung Quốc cũng giảm khoảng 24,3% từ đỉnh chỉ trong vòng 1 tháng. Giá phân ure thì có mức giảm nhẹ hơn khoảng tầm 10% từ đỉnh do giá than giảm. Nên nhớ rằng than và dầu khí là những nguyên vật liệu chính để sản xuất ra phân ure. Giá cước vận tải biển thì cũng giảm tới 51% từ mức đỉnh thiết lập hồi đầu tháng 10. Và cuối cùng, giá dầu cũng đang có dấu hiệu giảm. Cụ thể, giá dầu WTI đã giảm xuống dưới 80 USD một thùng trong ngày thứ 6 tuần trước. Nhìn chung thì giá commodity toàn cầu đang có dấu hiệu là giảm rất là sốc sau khi tăng nóng trong một thời gian rất là ngắn, khoảng tầm 3 đến 4 tháng. Và nhà đầu tư nên thận trọng với các cái cổ phiếu có liên quan, ví dụ như là thép, tôn mạ, phân bón, than, dầu khí và vận tải biển. Cổ phiếu mà chúng tôi ưa thích tiếp tục là các cổ phiếu có được kỳ vọng lợi nhuận cao trong quý 4 và giá cổ phiếu phải có được sự tích lũy cần thiết. Ví dụ như là dòng chứng khoán thì có SSI, HCM. Cổ phiếu VND của dòng chứng khoán thì tuy là cũng khá là tốt, tuy nhiên thì giá cổ phiếu đã tăng khá cao rồi. Trong ngành thép thì chúng tôi ưa thích cổ phiếu Hòa Phát, bởi vì tuy là giá thép trên thế giới đang có xu hướng suy giảm, tuy nhiên chúng ta vẫn có thể kỳ vọng là Hòa Phát có thể có được mức tăng trưởng sản lượng rất là mạnh trong thời gian tới. Hoặc là các cổ phiếu ngân hàng, ví dụ như là CTG, STB, MBB, Techcombank và ACB. Đặc biệt là chúng tôi rất ưa thích cổ phiếu chứng khoán, bởi vì tổng giá trị giao dịch trên 3 sàn đã tăng đột biến trong vòng hơn một tuần qua. Hiện tại thì tổng giá trị giao dịch trên 3 sàn đã vào khoảng tầm 40 đến 50 nghìn tỷ một ngày. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.